Anh đã bao đêm bao ngày mong ước, ta sống bên nhau trong hạnh phúc êm đềm. Nhưng ai đã gây cho mối tình tan vỡ, để tình chung thủy. Nay đành lỡ là vô nghe, bắt đầu vô giọng cổ nha. Em ơi thân mấy môn ngâu có cỏ trên thuốc dài ngắn hà, chục nữ hồi ngâu lan sau một năm dài xa. Con anh nhớ em không hằng gì ơi, trong cảnh đắng cay đây giờ anh sống kiếm đơn côi, biết về đâu khi đường tương lai mình mà tâm tối, mà lối đi về không có ngày mai, vì người ta đã cướp đi đôi mắt của anh rồi. Cái nửa nhà này chắc kêu cấp cứu quá. Quanh ơi quanh ơi, từ bảy lâu nay sống cạnh đừng có ăn mày con cô một chiếc gấm thôi, chỉ sẽ cho con đi làm gốc yêu lấy chân làm đèn, cứ mặt chân canh như dòng mong manh có ngày gặp lại người bạn đừng chưa một tài xa canh ấy dễ bớt đi nỗi sầu cô lẹ cho con gặp mẹ bớt đừng nói quanh ơi quanh ơi. Trời xa cách anh tưởng rằng mình đã chết cũng như em đã chết, nhưng chỉ thương cho con trẻ có làm chi nên tội mà phải chịu rõ này trong tay cảnh anh sinh. Quanh đời anh mong em về thế giới bất cảnh đơn côi, quanh đời còn lại nhiều càng sống mãi mãi bên anh em. Em chung thủy là hơi thở im điềm anh sang tình anh, gió đưa sang lá xa cành để cây thương nhớ cành xanh mùa tàn. À ơi nhạc đàn yêu thương thảm thiết, mặt anh rồi thương biệt mày quanh nơi gương chưa mong đường liền đôi. Em còn sống hay là em đã chết? Em có biết là hàng đêm anh và con thăng hùng lò đi về tìm em nơi đầu đường xó chợ xin không? Bà con cô bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ trực quanh tôi ở đâu không? Chỉ chụp tôi với quanh ơi.
nào hoa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm ca. Ôi ca cùi mình mù, tình dòng nào gió nhẹ trong tôi. Ôi ca cùi mình mù, tình dòng nào gió nhẹ trong tôi. Trời ơi, không có thấy đường. Mày yếu quá, hết hơi, lên không nổi câu 2.